Hublot, tên một thương hiệu đồng hồ quen thuộc với giới thượng lưu. Tuy sinh sau đẻ muộn, nhưng với sự sáng tạo không ngừng nghỉ, Hublot đã dễ dàng chiếm được cảm tình của giới mộ điệu và nhanh chóng ghi tên mình vào bảng danh sách những thương hiệu được yêu thích. Nhắc đến những chiếc đồng hồ làm nên tên tuổi của hãng thì không thể không kể đến chiếc đồng hồ Hublot Classic Fusion Blue cá tính. Đồng hồ Hublot Classic Fusion Titanium Blue Custom Diamond 42mm 542NX7170LR sở hữu cho mình một vẻ ngoài cổ điển tương tự như những người anh em cùng nhà. Khuôn mặt tròn dựa trên ý tưởng những ô cửa sổ du thuyền, bộ vỏ khung dày được làm từ titanium cao cấp. Một chi tiết không thể không nhắc đến trên những chiếc đồng hồ Hublot là vành bezel. Vành bezel được xử lý một cách tỉ mỉ nhằm mang đến vẻ đẹp thẩm mỹ thời thượng. Vành bezel được custom từ những viên kim cương tuyển chọn. Các giữa dãy kim cương xa hoa là 6 chiếc đinh vít hình chữ H viết tắt cho tên hãng, phủ lên mình một màu xanh biển năng động. Mặt đồng hồ mang hiệu ứng ánh sáng tương phản với dãy cọc số, cùng với đó là bộ da cá đắt đỏ đảm bảo độ bền tuyệt đối theo thời gian, góp phần tăng giá trị của một chiếc đồng hồ xa xỉ, là một phần tạo nên tên tuổi cho thương hiệu của nhà Hublot. Kỳ lân luxury, sang trọng, đẳng cấp, thượng lưu.